Quân Giải phóng chào quý vị và các bạn. Khâm Đức, căn cứ được tiếp tế hoàn toàn bằng đường không, đang đứng trước cơn bão lửa. Pháo kích dồn dập, phục kích liên hoàn, những trận đánh giành giật từng điểm cao. Chỉ sau ít ngày, nơi đây buộc phải rút bỏ trong hỗn loạn. Quân Giải phóng đã đánh vào điểm yếu chí mạng nào để khiến Khâm Đức sụp đổ nhanh đến vậy? Trận Khâm Đức lần 1 diễn ra từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 5 năm 1968 tại khu vực phía tây tỉnh Quảng Tín, nay là thị trấn Khâm Đức, huyện Phước Sơn, Quảng Nam. Từ đầu những năm 1960, Mỹ và chính quyền Việt Nam Cộng Hòa đã xây dựng Khâm Đức thành một cứ điểm then chốt nhằm kiểm soát vùng rừng núi giáp Lào, bảo vệ hành lang từ miền núi xuống đồng bằng, đồng thời làm điểm trung chuyển quân và hậu cần cho khu vực Tây Nguyên và vùng 2 chiến thuật. Trung tâm của hệ thống phòng thủ là sân bay Khâm Đức kết hợp với căn cứ Ngóc Ta Vác. Nơi đây được coi là cửa ngõ trên không của toàn vùng Tây Quảng Nam. Cứ điểm được tổ chức thành nhiều phân khu, có sở chỉ huy, trận địa pháo, khu cư trú và bãi trực thăng dã chiến, được đầu tư xây dựng quy mô lớn, với mục tiêu ngăn chặn quân giải phóng từ miền núi tiến xuống đồng bằng. Về phía quân giải phóng, Khâm Đức được xác định là nút thắt chiến lược buộc phải phá vỡ nếu muốn mở rộng hoạt động xuống Tây Nguyên và bảo vệ tuyến vận chuyển trên đường mòn Hồ Chí Minh qua Phước Sơn. Sau thời gian trinh sát và chuẩn bị, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 quyết định mở chiến dịch. Sư đoàn 2 được giao nhiệm vụ chủ công, đồng thời tổ chức một đòn nghi binh tại khu vực núi Ngang. Trung đoàn 31 nổ súng trước từ 7 đến 10 ngày nhằm tiêu hao lực lượng, giam chân lính thủy đánh bộ Mỹ, tạo điều kiện thuận lợi cho trận đánh chính tại Khâm Đức. Ngay trước khi chiến sự nổ ra, nhân dân khu vực Phước Sơn đã chủ động chuẩn bị nhiều phương án hỗ trợ quân giải phóng. Người dân cùng bộ đội tổ chức đào hầm trú ẩn, bảo vệ địa bàn, sẵn sàng ứng phó khi giao tranh lan tới làng bản. Diễn biến mở màn trận tiến công Ngóc Ta Vác. Khoảng 18 giờ 30 phút ngày 9 tháng 5, cuộc tiến công vào Ngóc Ta Vác chính thức bắt đầu. Căn cứ này được bảo vệ bởi một đại đội dân vệ, khoảng 150 quân, cùng một trung đội pháo 105mm gồm 33 quân nhân Mỹ, thuộc pháo đội D, tiểu đoàn 2, trung đoàn 12 Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Trực tiếp chỉ huy là 8 cố vấn lực lượng đặc biệt Mỹ và 3 cố vấn Australia. Đến 5 giờ sáng, quân giải phóng tiếp tục tăng cường tiến công hướng đông. Trước sức ép ngày càng lớn, lực lượng liên quân gọi trực thăng vũ trang đến oanh kích sát tuyến phòng thủ bên trong cứ điểm. Hỏa lực được sử dụng ở cự ly rất gần, đến mức nguy cơ bắn nhầm vào lực lượng của chính mình. Trong khi đó, xung quanh Ngóc Ta Vác, quân giải phóng vẫn duy trì hỏa lực pháo kích, từng bước siết chặt vòng vây, khiến cứ điểm tiền tiêu này dần rơi vào trạng thái bị cô lập hoàn toàn, đúng như kịch bản mà phía phòng ngự lo ngại nhất. Rạng sáng ngày 10 tháng 5 năm 1968, đại đội đặc công và tiểu đoàn 11, trung đoàn 21 quân giải phóng miền Nam Việt Nam phối hợp cùng lực lượng vũ trang huyện Phước Sơn tiếp tục mở các đợt tiến công nhằm tiêu diệt hệ thống cứ điểm ngoại vi tại Ngóc Ta Vác. Lực lượng đặc công tổ chức đội hình vòng qua hướng đông, bí mật áp sát mục tiêu. Trong quá trình chiến đấu, chiến sĩ Trần Như Quỳnh, dù đã bị thương, vẫn kiên cường sử dụng 2 quả thủ pháo đánh trúng ổ Đại Liên đang kháng cự quyết liệt, tạo điều kiện để đơn vị nhanh chóng triển khai đội hình tiến công. Chỉ sau 8 phút giao tranh, đại đội đặc công đã hoàn toàn làm chủ trung tâm chỉ huy và trận địa pháo Ngóc Ta Vác, một đòn đánh nhanh, gọn và chính xác. Ngay sau đó, trung đoàn trưởng trung đoàn 21 lệnh cho tiểu đoàn 40 đưa lực lượng dự bị vào chiếm lĩnh trận địa. Đại đội 3 triển khai đội hình, các chiến sĩ kiệu nhau vượt qua hàng rào, phối hợp với đại đội 2 tiếp tục phát triển tiến công, đánh chiếm khu gia binh. Tuy nhiên, khu vực sân bay trực thăng vẫn còn nằm trong tay đối phương và chưa thể kiểm soát hoàn toàn. Ở các hướng phối hợp, du kích xã Phước Mỹ tổ chức chốt chặn và truy kích địch trên đường 14 qua Đắc Lây. Du kích các xã Phước Công và Phước Chánh đảm nhiệm nhiệm vụ tiếp đạn, cáng thương và đưa liệt sĩ về tuyến sau. Trong khi đó, du kích xã Phước Năng cùng đại đội V71 của lực lượng vũ trang huyện triển khai chốt chặn từ Ngóc Ta Vác xuống Khâm Đức, sẵn sàng đánh chặn quân Mỹ chi viện từ trung tâm căn cứ lên. Đến khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày 10 tháng 5, máy bay Mỹ tiếp tục ném bom vào khu vực trận địa của quân giải phóng. Lợi dụng thời điểm bộ đội phải đối phó với không kích, phía Mỹ cho 45 dân vệ đổ bộ xuống tiếp viện. Tuy nhiên, ngay khi các trực thăng CH-47 vừa chạm đất, khẩu đội trưởng Lê Hữu Thời, chỉ huy khẩu đội DKZ 75mm, đã nổ súng bắn cháy 2 chiếc trực thăng. Đòn đánh này khiến lực lượng chi viện rơi vào hỗn loạn. Tận dụng thời cơ, du kích xã Phước Năng nhanh chóng truy kích, tiêu diệt một tiểu đội quân chi viện, góp phần củng cố thế trận bao vây, từng bước đẩy cứ điểm Ngóc Ta Vác vào tình trạng bị cô lập hoàn toàn. Trước sức ép ngày càng lớn, cứ điểm Ngóc Ta Vác liên tục điện về xin phép rút lui, nhưng ban đầu chưa được chấp thuận. Tuy nhiên, khi tình hình trở nên rõ ràng hơn, Đại tướng William Westmoreland đi đến kết luận rằng trại lực lượng đặc biệt Khâm Đức không còn đủ khả năng chống đỡ trước áp lực của quân giải phóng miền Nam Việt Nam.
Quan trọng hơn, ông không muốn để căn cứ này bị tràn ngập hoàn toàn, nên cuối cùng đã ra lệnh di tản, bắt đầu từ buổi sáng ngày 10 tháng 5. Đến trưa, lực lượng phòng thủ tại Ngokta-Vác bắt đầu đốt phá, tiêu hủy vũ khí và khí tài không thể mang theo. Sang buổi chiều, tướng Westmoreland thông báo cho không lực hạm đội 7 Hoa Kỳ triển khai kế hoạch di tản bằng vận tải cơ cỡ lớn C-130. Cuộc rút lui diễn ra trong tình trạng gấp gáp và hỗn loạn, đến mức nhiều binh sĩ buộc phải bỏ lại thi thể đồng đội. Một hình ảnh hiếm khi được nhắc tới trong các báo cáo chính thức, nhưng phản ánh rõ mức độ căng thẳng của tình huống. Đến 15 giờ ngày 10 tháng 5 năm 1968, quân giải phóng làm chủ hoàn toàn cứ điểm Ngokta-Vác. Kết quả trận đánh, một đại đội biệt kích, một đại đội bộ binh và một trung đội pháo binh của đối phương bị tiêu diệt hoặc tan rã. Gần 200 binh sĩ bị loại khỏi vòng chiến, 2 máy bay bị bắn cháy, thu giữ 2 pháo 105mm, một pháo 106mm cùng toàn bộ vũ khí, khí tài, quân trang và quân dụng còn lại tại cứ điểm. Một pháo đài tiền tiêu được xây dựng công phu, cuối cùng cũng không thoát khỏi số phận khi bị cô lập hoàn toàn. Áp lực dồn lên Khâm Đức. Trước tình thế ngày càng nguy ngập của Khâm Đức, phía Mỹ điều tiểu đoàn 2, lữ đoàn 196 thuộc sư đoàn Americo, sư đoàn bộ binh số 23 xuống tăng cường, nâng tổng quân số tại khu vực này lên hơn 1.000 binh sĩ. Tuy nhiên, dù lực lượng đông hơn, quân Mỹ vẫn không dám tổ chức phản kích để cứu Ngokta-Vác do lo ngại rơi vào các trận phục kích trên địa hình rừng núi hiểm trở. Đêm 11 rạng sáng 12 tháng 5, đặc công sư đoàn 2 phối hợp với đại đội đặc công thuộc tiểu đoàn 11, trung đoàn 21 và lực lượng vũ trang địa phương đồng loạt tiến công toàn bộ các cứ điểm ngoại vi Khâm Đức. Các mục tiêu lần lượt bị đánh chiếm gồm đồi phía tây nam sân bay, đồi E, đồi Trường Bắn, đồi Hồ Mùa Thu và đồi Nghĩa Trang. Trong kế hoạch tác chiến được ký hiệu là D, E, H, I, K. Cũng trong đêm 11 tháng 5, các đơn vị hỏa lực tăng cường của sư đoàn 2 quân giải phóng, gồm tiểu đoàn pháo nòng dài 85mm, đại đội pháo cao xạ 23mm cùng nhiều loại hỏa lực khác, được bộ đội địa phương dẫn đường, nhanh chóng chiếm lĩnh các trận địa vừa giành được. Từ đây, pháo binh bắt đầu nã hỏa lực dữ dội vào sân bay Khâm Đức, từng bước làm tê liệt khả năng tiếp tế và cơ động của đối phương. Đến 6 giờ sáng ngày 12 tháng 5 năm 1968, thế trận bao vây của quân giải phóng đã hoàn toàn khép chặt. Một vận tải cơ C-130 thuộc phi đoàn 21 không vận chiến thuật, do Trung tá Darren Cole chỉ huy, bay vào trại Khâm Đức để tiếp tế một kiện hàng lớn. Chiếc máy bay vừa chạm bánh xuống đường băng thì hỏa lực của quân giải phóng miền Nam Việt Nam lập tức bắn tới, khiến thân máy bay trúng đạn nhiều vị trí, một bánh bị bắn xẹp. Không thể cất cánh, chiếc C-130 buộc phải lết vào bãi đậu, trở thành một mục tiêu lộ thiên ngay giữa sân bay. Ngay sau đó, chiếc C-130 đầu tiên thực hiện nhiệm vụ di tản, do thiếu tá Bernard Butcher thuộc phi đoàn 774 không vận chiến thuật điều khiển, hạ cánh xuống Khâm Đức. Trong điều kiện cực kỳ nguy hiểm, Butcher đưa được hơn 200 người lên máy bay rồi vội vã tăng tốc cất cánh. Tuy nhiên, chiếc C-130 bay nhanh chóng trúng đạn từ 2 khẩu đại liên 12,7mm, lảo đảo mất kiểm soát và rơi xuống một khu vườn gần đó, phát nổ dữ dội. Tiếp theo, một chiếc C-130E do Trung tá Bill Boyd điều khiển đáp xuống sân bay. Khi cất cánh, Boyd quyết định chọn hướng bay ngược lại thông lệ, một lựa chọn liều lĩnh nhưng may mắn giúp chiếc máy bay thoát khỏi làn đạn và rời khỏi Khâm Đức an toàn. Chiếc C-130 thứ 3, cũng thuộc phi đoàn 21, do Trung tá John Delmore lái, đáp xuống ngay sau đó. Vừa hạ cánh, máy bay trúng đạn đại liên, phần nắp buồng lái bị xé toạc, hệ thống điều khiển động cơ hư hỏng nghiêm trọng. Trong tình trạng máy bay gần như mất khả năng điều khiển, Delmore vẫn cố gắng đáp khẩn cấp xuống đường băng, sau đó cho kéo máy bay lệch khỏi phi đạo để không cản trở các phi cơ khác. Đến 6 giờ sáng ngày 12 tháng 5 năm 1968, vòng vây của quân giải phóng miền Nam Việt Nam tiếp tục siết chặt, hỏa lực từ các hướng bắn phá dữ dội vào sân bay Khâm Đức, đồng thời đồng loạt tiến công tiêu diệt chi khu quận lỵ, khiến toàn bộ khu vực rơi vào tình trạng bị chia cắt hoàn toàn. Trước nguy cơ lực lượng tại Khâm Đức bị cô lập và tiêu diệt, phía Mỹ huy động ồ ạt máy bay phản lực, trực thăng vũ trang để ném bom, bắn phá nhằm giải vây. Không dừng lại ở đó, pháo đài bay B-52 cũng được điều động, liên tục ném bom giải thảm xuống khu vực xung quanh căn cứ. Khâm Đức sụp đổ, cuộc rút lui trong hỗn loạn. Nhận thấy Khâm Đức không còn khả năng cứu vãn, Bộ Chỉ huy tác chiến sư đoàn American buộc phải ra lệnh cho tiểu đoàn 2, lữ đoàn 196 quân Mỹ, cùng toàn bộ lực lượng còn lại trong căn cứ, khẩn cấp lên máy bay rút lui. Tuy nhiên, dưới sức ép tấn công ngày càng dữ dội, không phải ai cũng kịp rời đi bằng đường không. Trên thực tế, trong khoảng 1.400 quân nhân và nhân viên chiến đấu có mặt tại Khâm Đức, chỉ khoảng 500 người được di tản bằng đường không.
Nhiều binh lính Mỹ còn kẹt lại buộc phải rời căn cứ bằng đường bộ, xuyên rừng tháo chạy trong tình trạng rối loạn. Đến 12 giờ trưa ngày 12 tháng 5 năm 1968, cụm cứ điểm Khâm Đức chính thức bị quân giải phóng miền Nam Việt Nam đánh chiếm hoàn toàn. Những binh sĩ không kịp lên máy bay phân tán thành nhiều toán nhỏ, lẩn tránh trong rừng, men theo đường 14 tìm cách rút về hướng Thượng Đức. Trong quá trình tháo chạy, nhiều toán bị quân giải phóng truy kích, tiêu diệt hoặc bắt sống. Chỉ một số rất ít được trực thăng Mỹ phát hiện và bốc đi. Cuối cùng, phía Hoa Kỳ hoàn tất việc di tản khỏi Khâm Đức, nhưng với tổn thất đặc biệt nặng nề về phương tiện. Tổng cộng 9 máy bay bị bắn rơi, gồm 2 trực thăng CH-47 Chinook, 2 trực thăng CH-46, 2 vận tải cơ C-130 của Không quân Hoa Kỳ, 2 trực thăng UH-1 của Lục quân Mỹ, 1 máy bay trinh sát O-2. Theo tuyên bố của Quân giải phóng miền Nam Việt Nam, tại mặt trận Khâm Đức, lực lượng này đã đánh thiệt hại hơn 300 quân đối phương, bắt sống 104 lính, trong đó có 2 cố vấn Mỹ. Nếu tính cả trận Ngóc Ta Vác, Quân giải phóng làm tan rã 1 tiểu đoàn thủy quân lục chiến Mỹ, 2 đại đội bộ binh quân Sài Gòn, 7 đại đội biệt kích Long Hổ và Hắc Hổ đánh thiệt hại trên 500 lính, bắt sống 104 biệt kích Nùng và 2 cố vấn Mỹ, bắn rơi 2 máy bay CH-47, 2 C-130 và 9 trực thăng chiến đấu, phá hủy nhiều xe quân sự, thu toàn bộ vũ khí, khí tài, quân trang, quân dụng tại các cứ điểm. Ý nghĩa chiến thắng Khâm Đức, Ngóc Ta Vác. Việc xóa sổ trại lực lượng đặc biệt Khâm Đức đã làm tan vỡ một mắt xích quan trọng trong kế hoạch tìm và diệt của Mỹ tại khu 5, đồng thời đẩy nhanh quá trình phá sản chiến lược chiến tranh cục bộ ở miền Nam Việt Nam. Một căn cứ từng được coi là mắt thần trinh sát vùng Trường Sơn, cuối cùng lại trở thành điểm mù chiến lược của chính bên phòng thủ. Phía Mỹ buộc phải thừa nhận rằng, mất Khâm Đức đồng nghĩa với việc mất khả năng thu thập tin tức tình báo về hoạt động của quân giải phóng trên tuyến đường mòn Hồ Chí Minh, cũng như thất bại trong ý đồ xâm nhập vùng hậu cứ của đối phương. Về phía quân giải phóng và nhân dân địa phương, chiến thắng này đã mở rộng và củng cố vùng hậu cứ cách mạng, khai thông hành lang chiến lược Bắc, Nam và Đông, Tây, phá vỡ cánh cửa thép án ngữ tuyến đường mòn Hồ Chí Minh, nối liền hậu phương lớn miền Bắc với Tây Nguyên, Hạ Lào. Sau thất bại tại Khâm Đức năm 1968, phía Mỹ không từ bỏ khu vực này. Ngược lại, họ quyết tâm chiếm lại Khâm Đức nhằm tái lập thế kiểm soát chiến lược đối với Tây Nguyên, vùng Hạ Lào và khu vực đồng bằng Trung Trung Bộ. Đây được xem là một bước chuẩn bị quan trọng cho cuộc hành quân Lam Sơn 719 năm 1971 với tham vọng cắt đứt hành lang vận chuyển của quân giải phóng. Đầu tháng 7 năm 1970, Mỹ mở cuộc hành quân càn quét quy mô lớn vào Khâm Đức với sự yểm trợ mạnh mẽ của không quân và pháo binh. Sau khi tái chiếm được khu vực này, đối phương nhanh chóng củng cố căn cứ, xây dựng trận địa pháo của tiểu đoàn 1, bố trí 4 khẩu pháo 105 ly, cùng hệ thống hầm chứa đạn, máy phát điện và trung tâm điều khiển hỏa lực. Bên cạnh đó, Mỹ triển khai 2 đại đội thuộc Lữ đoàn 196, Sư đoàn Americo, Lục quân Mỹ, trực tiếp phòng thủ sân bay Khâm Đức. Khu vực sân bay được rào kẽm gai nhiều lớp, kiểm soát chặt chẽ các lối ra vào. Ở vòng ngoài, khoảng 10 tiểu đoàn quân Việt Nam Cộng Hòa được bố trí tại các xã lân cận, tạo thành vành đai bảo vệ từ xa. Khâm Đức được Mỹ xác định là trung tâm chỉ huy tiền phương, với toàn bộ hoạt động tiếp tế, chi viện hoàn toàn dựa vào đường không. Hàng ngày, pháo binh và không quân liên tục bắn phá, ném bom nhằm ngăn chặn các tuyến vận chuyển lực lượng, vũ khí và lương thực của quân giải phóng vào miền Nam. Một lần nữa, Khâm Đức được kỳ vọng sẽ trở thành điểm tựa hỏa lực khống chế khu vực Trường Sơn, dù bài học năm 1968 vẫn còn rất mới. Trước tình hình đó, quân khu 5 chủ trương đánh thẳng vào trung tâm chỉ huy của Mỹ tại Khâm Đức nhằm phá vỡ thế phòng ngự từ gốc. Thực hiện nhiệm vụ này là tiểu đoàn đặc công 404, thành lập tháng 5 năm 1969, đóng quân tại khu vực sông Nước Sa, huyện Phước Sơn. Lực lượng tham gia được tuyển chọn kỹ lưỡng, chủ yếu là đảng viên, chiến sĩ dày dạn kinh nghiệm chiến đấu. Trước giờ xuất kích, toàn đơn vị tổ chức lễ tuyên thệ, xác định rõ tinh thần quyết chiến, sẵn sàng hy sinh, với mục tiêu đánh trúng nơi hiểm yếu nhất của đối phương. Trận Khâm Đức lần 2, tháng 8 năm 1970, đặc công đột nhập. Nhiệm vụ của đội đặc công là luồn sâu, đánh hiểm, tập trung phá hủy đường băng sân bay Khâm Đức bằng bộc phá và đạn cối chôn sẵn, nhằm tước bỏ khả năng cất, hạ cánh của không quân Mỹ, đồng nghĩa cắt đứt tuyến tiếp tế sống còn của căn cứ này. Đêm ngày 4 rạng sáng ngày 5 tháng 8 năm 1970, các chiến sĩ vượt sông Nước Chè, bí mật tiếp cận mục tiêu. Đúng 4 giờ sáng, loạt bộc phá kích nổ liên tiếp, đường băng bị xé toạc, nhiều vũ khí và hỏa lực của đối phương bị phá hủy. Sân bay Khâm Đức, vốn được bảo vệ nhiều lớp, bỗng chốc trở thành điểm chết. Hoàn thành nhiệm vụ,
đơn vị nhận lệnh rút quân. Tuy nhiên, đối phương lập tức phản kích quyết liệt, 2 trực thăng vũ trang quần thảo từ trên cao, súng 12,7mm bắn chặn, pháo binh bịt kín các hướng thoát. Trong vòng vây ấy, 17 chiến sĩ tiểu đoàn đặc công 404 đã chiến đấu đến phút cuối cùng, hy sinh ngay trong đồn địch. Chỉ một người duy nhất thoát ra được và sau này cũng đã qua đời. Thi thể các liệt sĩ không thể đưa về. Trong số 17 đặc công hy sinh, người lớn tuổi nhất là Lê Quý Quỳnh, 42 tuổi tiểu đoàn phó, quê Quảng Bình. Tiếp đến là Nguyễn Văn Tiến, 31 tuổi chính trị viên đại đội, quê Hà Nội. Những người còn lại chỉ mới 18 đến 22 tuổi. Sáng hôm sau, đối phương chôn các anh trong một hố tập thể, khép lại trận đánh trong im lặng nhưng để lại dư chấn lớn. Sau tổn thất nặng nề, đến ngày 26 tháng 8 năm 1970, quân Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa buộc phải rút bỏ cứ điểm Khâm Đức. Tiểu đoàn đặc công 404 quay lại tìm kiếm hài cốt đồng đội nhưng không thành, tiếp tục hành quân chiến đấu trên các mặt trận khác. Chiến tranh kết thúc, chính quyền huyện Phước Sơn nhiều lần tổ chức khai quật nhưng vẫn chưa tìm thấy. Mãi đến đầu tháng 6 năm 2020, với sự hỗ trợ của cựu chiến binh Mỹ, cùng các cựu chiến binh tiểu đoàn đặc công 404 và cơ quan quân sự địa phương, cuộc tìm kiếm kéo dài hơn nửa tháng đã phát hiện hố chôn 17 liệt sĩ. Các anh được quy tập và an táng chung trong một ngôi mộ tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Phước Sơn, khép lại hành trình hơn nửa thế kỷ trở về với đồng đội và quê hương. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ đội ngũ sản xuất. Các video liên quan đang hiển thị trên màn hình. Mời quý vị nhấp vào để theo dõi ngay. Xin chào và hẹn gặp lại!